Kính mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Sắp hỡi tàn cánh bút mực sầu, gửi lời thăm hết hỡi năm châu. Từ đây sắp tới lo thối thoát, trời đã diệt thôi khắp địa cầu. Anh em cốt nhục của ta ơi, mê mết làm chi cõi tục đời. Sống trong giây phút rồi cũng chết, bài trò phung phí lại lả lơi. Rạng ánh sao mai ta vẫn ngồi, giúp người ta hỏi ta làm tôi. Có gì cao cả đâu bá tánh, như biển lỡ kia ta đến bồi. Lắc đầu thế sự sắp trắng tay, năm châu muốn bể lệ giải dài. Thơ phú kêu hoài người không biết, lời lành quá tuyệt kẻ không hay. Ảm đạm mờ xa thấy rất buồn, nhìn người mắt lệ hỡi thầy tuôn. Mới hỏi han đó rồi đã mất, cướp nhanh quá lẹ biển hình tuồng. Địa vị nào cao hỏi trần gian, càng đắm càng say phải gian nan. Chi bằng sửa đổi cao đức độ, tu hạnh Phật tiên đạt niết bàn. Bụt nghiêng thấm thoát nhớ ngày qua, lòng trong mong muốn trốn tề gia. Dân an quốc thới người vui vẻ, không đắm lụy xa kẻ yêu tà. Rạng rỡ nước nhà nhờ hỡi ai, hiền nhân quân tử bậc anh tài. Tu sửa cho tròn ân đạo nghĩa, sơn hà xã tắc nặng hai vai. Tiết phổ xương rơi quá chập chùng, không biết xương hiền hay dữ hung. Làm cho bá tánh cơn lạnh buốt, tuyết rơi từ mảnh thấy chập chùng. Hàng sĩ là ta chớ còn ai, luyện văn chấp bút luận hàng ngày. Một mình cô lẻ không ai đến, rừng nổi canh tàn khổ bi ai. Ta gửi lời này trong mùa xuân, đầu năm hoa nở thầy vui mừng. Hoa này trần thế đâu có quý, hoa người khô héo lại rưng rưng. Ẩn tích biệt lai buổi cuối cùng, đò thầy bơi lượn chẳng ung dung. Khép nếp lách lường qua lượn sóng, vì đang sôi nổi quá chập trùng. Biển đời sâu cạn thấy khó lường, không tu cho thật dễ gì thương. Mất mát ngọc ngà đâu có biết, tiền bạc dập vùi lại phô trương. Ít ai nói được tiếng hiền nhân, ít bậc hiền tu chịu cơ bần. Đua đòi mong chúng nhìn đặng thấy, khoe màu khoe sắc lại khoe thân. Thở than trút hết đêm dài, tâm cầu ý nguyện ngày mai an lành. Chân du rỡ bước lẹ nhanh, cứu người thoát khỏi gặp gần biển khơi. Xung sang thầy nói ít lời, gửi thăm các bậc nhìn lời của ta. Tiền thân của Phật vậy mà, ngài nguyện quá độ nam gia trần đời. Phật là ai vậy trần ơi, là người tiền cổ đời đời ngày nay. Hỏi thăm bá tánh tỉnh say, đây là mùa xuân mới biết ai như nào. Tay bơi miệng lại kêu gào, cùng chung đồng chủng đồng bào thân yêu. Rừng khuya gió thổi hắt hiu, trời buồn cây lá tiêu điều xác xơ. Thầy ngồi luận đạo ra thơ, gửi thăm quý kính dạy thời hiền ngoan. Mau mau sửa soạn lên đàn, về Tây phương cảnh nhẹ nhàng biết bao. Xuân nay chưa biết thế nào, đừng tua cửa miệng ạt ào nghe chưa. Ngựa kia thoát chạy như mưa, vừa la vừa hí sớm trưa đói lòng. Cuối cùng rủ xác vũ long, lấy gì nói dạ mà trong sống còn. Lời lành gửi tặng bà con, mùa xuân giáp ngõ mẹ con tách rời. Chúc người tu niệm được tươi, mùa xuân di lạc ra đời ban cho. Không đói mà chẳng quá no, rau tiên cơm Phật đảm no qua ngày. Đợi chờ trời đất chuyển lay,
còn bậc nhân tài ẩn nhẫn chờ cơ, phong ba sẽ đến bất ngờ, khuyên người tu chớ hững hờ không nên. Yên tâm vị trí rất bền, hành trình tu đạo bỏ quên việc đời. Lời này gửi khắp mọi nơi, xem rồi để giả mở lời không nên. Quả căn gieo phải ráng đền, ít nhiều phải hưởng đừng quên nghe người. Ngồi suy nghĩ thấy đời quá khổ, ta làm sao điều độ bá gia. Mãi thiên cơ quay xiết đấy mà, muốn không nói lời ra chi nữa. Chồng chất tội sao dân không sửa, cứ đeo mang chan chứa lễ sầu. Tỉnh chưa đời chẳng có bao lâu, dù khanh tước công hầu cũng hoài. Ta quá khổ người đâu có khổ, lòng từ bi nguyện độ dân tình. Gần tới ngày sấm nổ thinh thinh, dân nào biết ngày mai hay mốt. Ráng khuyên nhắc mật mài chí cốt, nhà bản thân quải dột hết rồi. Khắp bầu trời gian động đó thôi, ta muốn bỏ về rồi cho rảnh. Kêu khắp cả ráng lo trốn lánh, bữa cháo rau tập tánh nhân từ. Tiếng Phật ngài lộ quá muôn dư, sao không nhận đi người nhờ hưởng. Nếu người tu mau mau kỹ lưỡng, chợ bôn ba phải dướng phúc cùng. Cực cho một hồi sao được ung dung, bớ người hỡi giữ hung ráng bỏ. Chân lý Phật hiểu thông biết rõ, chớ hoài nghi thật có rõ ràng. Nhẹ gót trần đất Phật mới sang, mùi tục lụy bả trần thoát bỏ. Tâm thanh tịnh trí mình mới rõ, chốn trần gian tá trọ phúc hồi. Sắp hết rồi, đời khổ lắm dân ơi. Ta dâng lĩnh Phật trời xuống thế, tại vì ai hằng đêm phải kể. Chẳng lẽ đâu bóng xế bỏ trần, ngày gần ngày lập lại quan dân. Phong thần lập lửa còn người đức, không xứng đáng dù muôn triệu ức. Cũng phải tan bọt nước giữa vời, đêm ngồi buồn nói chút mà chơi. Sao bá tánh thảnh thơi quá vậy, tại vì đâu mắt người không thấy. Đường trong gai bước lại sâu càng, khuyên nhiều đời ta lại dở dang. Nói phải nói vì màn cơ đạo, biết từ đây dân hằng trả báo. Gieo giống chi hưởng gặt chớ lầm, quay trở về hối hận vô tâm. Nhìn cho rõ rồi tầm mới thấy, người còn sống bôn ba lừng lẫy, đạp bừa lên đường quẩy tội trời. Ta khuyên hoài chúng lại lả lơi, còn cười cợt ông thời nói lắm. Mau kiếp kiếp thiền na nhanh chóng, trễ một cơ suốt cả mấy đời. Thương mến đời còn mãi đua bơi, bỏ lời lẽ của thầy căn dặn. Ý hùng mạnh côn đồ hốt háo thắng, đây tới đây lẫn lỗi chỗ nào. Khắp hồng trần binh tướng mùa dây, bắt tội phạm như nào bắt thú. Ngồi suy nghĩ nhìn ngay vũ trụ, quay xiết thôi một phút không ngừng. Lập phong thần tái lại nghe dân, ráng hoàn chỉnh hồn thân nghiêm trị. Tài với của đem ra bố thí, quên uống ăn bậc ấy là gì. Là thánh nhân tâm đức đại bi, quên phú quý xa mùi trần trược. Nay ta nhắc phải qua mấy lượt, nếu ai ngoan thông đạo ráng tường. Trọn một đời nhờ đức Phật dương, nhận lời dạy thánh đường nho giáo. Mình còn sống hơn là hoài bão, sám hối mau nhiều kiếp nhiều đời. Tâm hiền lành sao được thảnh thơi, núp bóng mát Phật trời che chở. Mỗi ngày nhắc chúng sanh nên nhớ, đừng say mê trêu trớ nô đùa. Xem phong thần sao đến gặp vua, ráng hiền hậu coi mà hoa nở. Ngồi tâm sự ta đây còn nhớ,
cảnh quân ba trả nợ chưa rồi, cầu Phật trời dân quốc an thôi, đừng đấm lũy làm tôi ma quái, mau phục đặng ta hối cải, một tấc hơi phải đắm phải dìm, nhìn coi trời và đất dưa yên, tại sao chúng gây thêm tội lỗi, ta nhắc nhở tầm phân diền mối, phúc gian nguy cơ cuối cận kề, sắp lập đời thần thánh chủng phê, còn hay mất chớ hề ai biết, đêm khuya quắc bổn bài ta giết, còn chút hơi sắp kiệt tắt rồi, thương dân lành sợ kẻ nổi trôi, ngồi niệm Phật quên rồi sao được, nhớ là ai là người xảo trượt, ngày chấn hưng không được an nhàn, chết giữa đường giữa xá ngổn ngang, để đền tội nguyên tàn không kể, ngồi buồn thảm nhìn đời bóng xế, mong bá gia tìm kế quay đầu, ta trở về lũng đạo canh thâu, cúi đầu tả rồi hầu thần thánh, Nam Mô Bổn Sơn Kỳ Hương.